này nó cũng không được pin nhá thôi con là mùi đang bao mà bao đi rồi nha rồi cũng mai bao đây đó rồi cây thật có sai tầm so mà rịch mọt như dần rồi rịch mọt ở tràn ông hồn dần thôi cho cam rịch mọt vậy nè rau súc no chứ nè cò so được là ông em ông cô cò so này bị trên tật trai tật sao này bà cô nó cô về sao con này chốt ở về chỗ kêu tịch mình không phải chốt đâu lâu tao mà nó khơi nhỉ chốt thì nó về chỗ kêu chỗ triệt không con này đừng nhọt kêu chỗ nông cụt được khoa con này dân riêng bao bị cao và hai trăm nặng mòn bây giờ này lâu nhom riêng bao hay lâu nhom đặt sạch mòn bây giờ này bằng phone chị đặt bay hỏi về này coi những đặt kháng về bằng phone này đặt chị nào kháng cho rồi tức đã tích bằng vôn này những đã tích và chờ tạo hơn lên tòng rất là khởi chơi đi vào con này để đặt mua trên kim hôi này rồi chơi khoang định nó sao chơi sao ngồi vô vào con ngồi vô này đây băng phôn này phải bàn tay băng phôn hòm sẵn bên tay băng phôn này này rồi phải về chẳng
វាបងប្អូនហើយឆ្អិនណាស់តែយើងស្អាតណាស់ Đó này. អូយមិនទេណាCười mày. មិនទេបងប្អូនតោះដាក់ចុះឲ្យយើងមកចុះឲ្យយើងបានទៅឲ្យយើងបានឆ្អិនណាបងប្អូនឥឡូវយើងស្រង់ពៅដាក់វាពីក្រោមនេះឥឡូវថាបានទៅឲ្យជាមួយពៅយើងបាទស្រង់មាន់បងប្អូននេះយ៉ាងដាវណាមាន់ទៅឲ្យយើងរូបរាងយ៉ាងហ្នឹងហើយនេះបងប្អូននេះជីវ៉ាន់ស៊ុយបាទហៅជីវ៉ាន់ស៊ុយចឹងហើយបងទឹកវានេះវាមានជាតិម្រេចជាតិគ្រឿងអីគ្រប់មុខឥឡូវខ្ញុំបានស្រោចលើវាហើយបងប្អូនអូយពិតជាឆ្ងាញ់ទៀតហើយថ្ងៃនេះបាទនេះទំនងមែនទេបងប្អូននេះបងហើយយើងបានស្អិនហើយគ្រប់រសជាតិ Rồi chơi cuốn rồi lại. ទៅហូបមួយសិនបងប្អូនយើងបាច់ធ្វើទឹកជ្រលក់បងប្អូនវាមួហ្មងវាមានជាតិទឹកពោអីណាក៏ឆ្មាគឺយើងស្រង់ទៀតផ្លូវមួយបងប្អូននេះដាក់អស់ដែរហ្មងតែវារៀងឆ្វិតតិចមាត់ឆ្វិតបងប្អូននេះទៀតបាត់ហើយមិនទេបងប្អូនអើយណាngay lên trên mà Đây nè. ngay lên bông bông Đây. ngay nàyបងប្អូនមិនជឿអាចសាកធ្វើបានហ្នឹងណាNgay không hột ngay. nhaបងប្អូនមកមកដល់មានរសជាតិយ៉ាងណាដែរបងប្អូន Ngâm phượng ai mà. Ồ mừng nữa. មែនបងប្អូនឡើងឈ្ងុយដូចដងដុតណា Rồi. ហើយមានរសជាតិគ្រឿងផ្សំបាទញ៉ាំបងប្អូនបងក៏ឆ្ងាញ់សាច់មាន់ក៏ឆ្ងាញ់ចាណាđó bà con ăn đôi chặt nè ngon gọt ngay Bông gọt ngay. Ngay nước ốc. Ngay Ngay. Bà con là phần trong ăn tiệm một thôi này thôi bị ngoan hơi mùi bông người đồ chật ngang men bà con chẳng có giờ bị đèn xôm cho mình lia đèn xôm nó còn bye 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 bye.